Phúc đức mười đời, đàn ông mới lấy được vợ có những nét tướng ngàn vàng này. Phụ nữ sở hữu những nét tướng này là người vượng phu ích tử, đàn ông cưới được quả là may mắn. Cầm đầy đặn Những cô nàng có cầm đầy đặn thường thì tính cách hài hòa, dễ gần lại dịu dàng đôn hậu. Có thể nói họ là mẫu vợ hiền, mẹ đảm trong tương lai. Hơn thế, phụ nữ có tướng cầm này biết cách lãnh đạo quán xuyến mọi việc lớn nhỏ dễ được mọi người ủng hộ tin tưởng và giao phó trọng trách chính vì thế sau này họ sẽ là trợ thủ đắc lực cho sự nghiệp của người chồng. giái tai to người có giái tai dày to là người có tướng phú quý về mặt tiền bạc hay bạn bè bằng hữu đều rất tốt. Người phụ nữ có dái tay to và mềm mại sẽ luôn khoan dung độ lượng với mọi người. Đối với chồng con thì hết mực yêu chiều chăm sóc. Đó sẽ là người có phúc ấm, có nhân duyên và phúc khí cực tốt. Nốt ruồi quanh vùng rốn Rốn hoặc khu vực dưới rốn có nốt ruồi son và xung quanh khu vực bụng có thịt nổi như một vành đai là tước cách sinh quý tử bất kể diện mạo đẹp hay xấu khuôn mặt vuông vắn nữ giới có khuôn mặt vuông vắn vầng trán cao và cũng vuông vức xương gò má đầy đặn là người có thể đưa ra những lời khuyên bổ ích cho sự nghiệp của chồng đây chính là tướng phụ nữ giúp chồng mang lại nhiều may mắn về sự nghiệp và tiền tài cho chồng mắt to sáng lòng trắng đen rõ ràng. Mắt dài, đen trắng phân minh, sáng sủa, phối hợp với chân mày thanh tú. Ánh mắt trong sáng, nhìn chính trực. Ngoài ra, còn có những đặc điểm sau. một Người đầu tròn, chán phẳng phiu tròn trịa, chủ về gia đình có hạnh phúc. 2. Xương lẳn, gia nhuận, chủ về đường con cái viên mãn nên người. 3. Môi hồng và cân xứng, răng trắng và đều, chủ về sinh kế dễ dàng, con cái dễ dạy và sinh con không mấy gặp tai ách. 4. Mắt dài và đẹp, phối hợp với lông mày thanh tú, chủ về trường thọ, kiện khang lẫn quý hiển. 5. Ngón tay thon, lòng bàn tay khá đầy và ấm, chỉ tay mịn và rõ chủ về vượng phu có tài lộc. 6. Âm thanh trong trẻo, đầm ấm, có hòa khí, chủ về bản thân tôn quý, sẽ nổi tiếng. 7. Răng đều, cười tươi mà không lẳng lơ và không lộ sỉ, hở răng hở lợi, chủ về vượng phu ích tử. 8. Đi đứng ngay ngắn, chậm rãi, nhưng không có vẻ nặng nề. Nằm ngồi đoan trang, chủ về phúc hậu.